Mỹ Thịnh Building, văn phòng cho thuê tại trung tâm Bình Thạnh. Tọa lạc tại 137 Lê Quang Định, phường Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Sở hữu vị trí đắc địa, ngay khu vực sầm uất, dễ dàng kết nối với các khu vực lân cận và nhiều tiện ích xung quanh. Tòa nhà có kết cấu 12 tầng nổi và 3 tầng hầm, với tổng diện tích sử dụng lên đến hơn 5.000 m², diện tích mỗi tầng 400 m² có thể phân chia nhỏ tùy vào nhu cầu sử dụng của khách hàng. Tòa nhà được trang bị 2 thang máy Mitsubishi, hệ thống máy lạnh âm trần, điện dự phòng 100% công suất, phòng cháy chữa cháy tiêu chuẩn, toilet nam nữ riêng biệt mỗi tầng. Giá thuê tại đây là 316.000 đồng cho mỗi mét vuông, đã bao gồm phí quản lý và thuế. Đây là mức giá cực kỳ tốt so với mặt bằng chung trong cùng khu vực. Ngoài ra, đội ngũ ban quản lý và kỹ thuật tòa nhà chuyên nghiệp, luôn sẵn sàng hỗ trợ khách thuê nhanh chóng và tận tâm. Mỹ Thịnh Building là lựa chọn lý tưởng cho các doanh nghiệp đang tìm kiếm văn phòng tại Bình Thạnh, nơi vừa có vị trí thuận lợi, vừa có chi phí phù hợp mà vẫn đảm bảo môi trường làm việc hiện đại, chuyên nghiệp.